Wow, mệt quá. Được ngày đi nhận nhà thì trời rất là nắng đẹp. Ôi, hôm nay bố anh có lịch nhận nhà ở khu S3 Vinhome Smart City. Chắc hẳn là nhiều người lần đầu tiên nhận nhà, lần đầu tiên làm chuyện ấy thì cảm thấy là rất là bối rối và bỡ ngỡ, thì không biết là mình cần phải làm những cái thủ tục gì hoặc là chuẩn bị những giấy tờ gì để nhận nhà. Thì bố anh cũng xin phép được giới thiệu qua một số các cái thủ tục mà mọi người cần phải lưu ý khi mà nhận nhà. Thì đầu tiên, trước khi nhận nhà, bao giờ chủ đầu tư cũng gửi vào email của mọi người một cái email thông báo là chuẩn bị thời gian nhận nhà. Thì trong email đó sẽ nói rõ cái số tiền mà mình phải đóng để hoàn thành nghĩa vụ tài chính trước khi nhận nhà. Thì đầu tiên là mọi người sẽ phải thực hiện cái việc hoàn thành nghĩa vụ tài chính đấy với chủ đầu tư. Sau đó thì chúng ta chỉ việc bốc máy điện thoại lên và bốc lịch với lại bạn nhân viên phụ trách được ghi rõ trong email để book cái lịch nhận nhà. Và sau đó tiếp nữa là chúng ta sẽ chuẩn bị các cái giấy tờ theo đúng như yêu cầu trong email. Đó là chuẩn bị một bản photo hợp đồng mua bán này, rồi là chứng minh nhân dân hoặc là thẻ căn cước hoặc là hộ chiếu, những cái loại giấy tờ mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng mua bán ấy là chúng ta phải chuẩn bị sẵn. Tiếp nữa là chúng ta sẽ cần phải photo thêm một bản hộ khẩu để phục vụ cho cái việc nhận nhà của chúng ta. Thì cứ theo như yêu cầu của chủ đầu tư gửi email cho chúng ta cần phải chuẩn bị những giấy tờ gì thì chúng ta cứ thế chuẩn bị theo đúng như thế, không thiếu sót một cái tài liệu nào, thì cái việc nhận nhà của chúng ta nó sẽ diễn ra rất là suôn sẻ. Ngoài ra mọi người lưu ý là trong cái ngày nhận nhà ấy, thì chủ đầu tư sẽ giúp chúng ta hoàn thành cái việc ký hợp đồng với lại phía bên công ty cung cấp nước và bên công ty cung cấp điện. Vì vậy để ký được hai cái hợp đồng này, chúng ta cần phải, ngoài các giấy tờ chuẩn bị theo yêu cầu của chủ đầu tư để nhận nhà, thì chúng ta cần phải chuẩn bị thêm các giấy tờ sau: bản sao photo của chứng minh nhân dân hoặc là thẻ căn cước công dân hoặc là hộ chiếu, cái loại giấy tờ mà chúng ta sử dụng để ký hợp đồng mua bán là thứ nhất. Thứ hai nữa là chúng ta sẽ photo hợp đồng mua bán. Tuy nhiên cái hợp đồng mua bán thì nó rất là dày, chúng ta không cần phải photo hết, mà chúng ta chỉ cần photo 3 trang đầu tiên của hợp đồng mua bán và trang cuối cùng của hợp đồng mua bán. Thế là chúng ta đã có đầy đủ hai bộ hồ sơ để ký hợp đồng mua bán điện và hợp đồng mua bán nước. Mọi người lưu ý là trong vòng 7 ngày nếu như chúng ta không cung cấp đủ các cái giấy tờ trên để ký hợp đồng với công ty cung cấp điện hoặc là công ty cung cấp nước thì chúng ta sẽ bị ngừng cung cấp dịch vụ. Và cái điều ngừng đấy sẽ làm ảnh hưởng đến việc thi công nội thất của chúng ta và sẽ làm chúng ta mất tiền đấy ạ. Cho nên là mọi người lưu ý chuẩn bị sẵn các cái giấy tờ đó để cái việc nhận nhà, ký hợp đồng mua bán điện, ký hợp đồng mua bán nước của chúng ta được diễn ra suôn sẻ. Chúng ta sẽ không phải đi lại nhiều lần. Nào bây giờ mời mọi người cùng với Vũ Anh lên trên căn hộ để xem thực tế bàn giao của căn hộ như thế nào nhé. Wow! Sau bao nhiêu ngày tháng mong chờ thì cuối cùng Vũ Anh cũng được bước chân vào căn hộ của mình. Để nhận nhà thì đầu tiên là Vũ Anh sẽ phải kiểm tra tường trần xem có ổn không. Trần thì như Vũ Anh thấy là đang được sơn rất là đều màu, mềm mịn rồi. Ok, trần như thế này là ok rồi. Tường nào, tường thì phải sờ thử xem mềm mịn và đều màu. Tường sơn được khá đều màu. Tuy nhiên là mọi người cũng phải lưu ý là ở những cái chỗ như là ổ điện như thế này hoặc là gắn camera chuông cửa như thế này, gắn ổ điện như này là ổ điện như thế này đều phải kiểm tra kỹ ở những cái sơn ở xung quanh những cái khu vực này, bởi vì những cái khu vực này mới hay bị không đều màu. Tiếp nữa là chúng ta sẽ phải kiểm tra cửa. Cửa ra vào thì chúng ta mở ra rồi chúng ta đóng lại để kiểm tra khóa. Thì chúng ta thấy như này là ok này. Ở những cái nẹp cửa không bị cháy, không có cái hiện tượng cháy nẹp hoặc là sơn nó phun sơn dính sơn cửa lên. Cửa thì sơn lộ vân gỗ tốt. Như này là cửa sơn lộ vân gỗ như thế này là ổn này. Khóa chúng ta đóng vào và chúng ta kiểm tra xem cái độ khít của khóa xem là có chặt chẽ không. Chúng ta sẽ mở ra độ khoảng để khoảng 45 độ xem cửa có bị
tự động đẩy vào không, như này là ổn, không bị dập cửa, không bị lung lay, như này là cửa rất là chắc chắn này. Riêng về cái phần khóa cửa này thì là khi mà nhận bàn giao nhà thì nhân viên bàn giao sẽ cho chúng ta một cái tờ hướng dẫn để đổi bát cửa. Đổi bát cửa thì mọi người cứ làm, muốn đổi bát cửa mọi người cứ theo cái hướng dẫn đổi bát đấy để mọi người thay đổi từng bước. Thế tuy nhiên ý, ở cái khóa này thì bọn anh chỉ lưu ý mọi người một cái là mọi người chú ý ở đây nó có cái pin cửa. Nếu như nó hết pin thì ở trên cái mặt này nó sẽ có cái đèn đỏ nhấp nháy và đồng thời cửa sẽ báo hiệu, sẽ kêu lên vài tiếng, thì chúng ta phải lưu ý là chúng ta thay pin ngay lập tức. Thay pin thì chúng ta phải sử dụng cái dụng cụ chuyên dụng để thay pin. Muốn thay pin thì mọi người có thể liên hệ với lại ban quản lý tòa nhà, xin họ một cái, thì khi mà họ cung cấp cho chúng ta cái dụng cụ đó thì chúng ta sẽ cắm cái dụng cụ đó vào đây và mở ra pin, dùng pin 2A, pin tiểu 2A lắp vào đây thay. Chúng ta phải lưu ý cái việc thay pin, vì nếu như mà chúng ta ra ngoài mà trong lúc pin hết mà chúng ta không chú ý thay thì chúng ta, mà trong khi đó chúng ta lại không mang theo cái chìa khóa sơ cua thì chúng ta sẽ bị rốt ở ngoài, bởi vì khóa cửa lúc đó sẽ không hoạt động và chúng ta sẽ không thể mở được, ở ngoài chúng ta sẽ không thể mở được, mã khóa là không có hoạt động nữa. Vì vậy mọi người lưu ý. Còn khi mà chúng ta ở trong nhà, chúng ta chỉ cần đóng cái này thôi là đã chắc chắn rồi, hoặc không chúng ta có thể khóa thêm cái chốt này cũng được, đều được hết. Đấy. Sau khi kiểm tra trần và tường ok, chúng ta sẽ kiểm tra đến sàn gạch. Theo như bố anh nhìn thấy căn hộ của bố anh thì sàn gạch rất là ok, bóng, loáng, và các cái khe chám giữa các cái viên gạch thì đều màu, kín. Và mọi người lưu ý là nếu như mà khi mà nhận bàn giao căn hộ mà gạch bị nứt vỡ là chúng ta phải yêu cầu chủ đầu tư thay luôn, bởi vì như thế là bị lỗi, không thể chấp nhận được. Và bây giờ thì bố anh sẽ vào kiểm tra sàn gỗ, nghiệm thu sàn gỗ của căn hộ và của phòng ngủ của bố anh. Thì bố anh thấy là sàn gỗ như này là hoàn toàn ổn, bởi vì chân bước lên không phát ra tiếng ọp ẹp. Sàn gỗ rất là chắc, các cái tấm ván, các cái tấm gỗ ấy được gắn với nhau rất là kín. Và đặc biệt là các cái phào tường này cũng được gắn vào tường sát với cả bề mặt, không bị hở khe. Bố anh thấy như thế là hoàn toàn ổn, chấp nhận được. Với cái bàn giao như thế này, là sàn gỗ như thế này là đạt tiêu chuẩn. Đối với việc kiểm sàn gỗ thì đạt các tiêu chí là sàn gỗ bằng phẳng, không xước, bước vào không ọp ẹp, chắc chắn, không bị cong vênh, là hoàn toàn đạt yêu cầu. Và bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra đến phần cửa lô ra của căn hộ. Với cái cửa lô ra, đầu tiên chúng ta phải kiểm tra xem sơn có được mềm mịn hay phẳng như thế này hay không. Như thế này thì bố anh nhìn thấy là hoàn toàn ok này. Phần sơn rất là phẳng, đều màu, cửa cũng đều màu. Bây giờ chúng ta sẽ đóng vào để xem là cửa có bị có khớp không, có kín không. Đó, chúng ta sẽ đóng vào và kiểm tra khóa cửa luôn. Đó, chúng ta thấy hoàn toàn khi mà đóng vào thì cửa kín như thế này, kín các khe như thế này. Đó là ok. Còn nếu như mà chúng ta nhìn thấy cửa mà không khớp ấy thì là chúng ta phải yêu cầu sửa lại. Đấy, sau đó là chúng ta thử mở ra khoảng 45 độ để xem là cửa có bị lắp lệch hay không. Thì chúng ta mở như thế này thì là cửa hoàn toàn không bị đóng sập vào, hoặc là không bị cửa đứng im, không bị đung đưa, không bị trôi. Thì như thế này là hoàn toàn là phía bên chủ đầu tư đã lắp cửa rất là chuẩn, thẳng. Và phần bản lề, đặc biệt là phần bản lề của cửa là chúng ta phải để ý xem bản lề thứ nhất là sạch, các cái con ốc được vặn chắc chắn, không bị hở, không bị chét, không bị dính sơn thì là ổn. Và đặc biệt chúng ta lưu ý đối với cửa ban công, chúng ta phải nhìn là cái phần cuối, cái phần mép cuối cùng của cửa khi mà đóng vào thì còn cách với cái mặt sàn khoảng tầm 5mm như thế này là rất là ổn này. Nó không bị sát, nó không gây ra bị sạt cửa hoặc là sát cửa khó đóng. Ok, bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra đến phần cửa sổ. Đối với cửa sổ thì cũng như các cái cửa trước, đầu tiên là chúng ta sẽ phải sờ lên để sờ xem cái độ mịn của tay như thế nào, có bị gồ không, cửa có bị gồ không, có bị gồ ghề, sờ vào gợn tay hay không. Thì chúng sờ vào thì bố anh thấy hoàn toàn là mềm, mịn tay, không bị gợn tay. Và nữa là chúng ta kiểm tra đến phần sơn. Sơn như thế này là sơn rất là đều màu, không có bị chỗ đậm chỗ nhạt. Về phần sơn cửa sổ như này là hoàn toàn chấp nhận được, hoàn toàn rất là đúng.
chuẩn. Tiếp nữa là chúng ta để ý đến phần tay nắm cửa. Tay nắm cửa Vũ Anh nhìn thấy là tay nắm cửa Kin Long này. Bản lề của cửa cũng của hãng Kin Long và các phụ kiện của cửa đều của hãng Kin Long, đúng như theo tiêu chuẩn bàn giao của chủ đầu tư. Và cái phần nữa là cái phần gioăng cao su. Phần gioăng cao su được gắn mềm, gắn chặt vào với cái giữa cửa với lại tường, gắn chặt kín, đảm bảo không bị nước từ ngoài. Khi mà mưa to quá, nước từ ngoài không thể ngấm được vào trong phòng. Đấy, và khi chúng ta đóng vào để chúng ta kiểm tra cái độ chống ồn thì hoàn toàn là thấy hoàn toàn được ngắt được tiếng ồn từ phía bên ngoài vào. Như thế này là cái độ kín của cửa cũng như là cái độ chống ồn của cửa rất là tốt. Đấy, cửa chúng ta mở ra, chúng ta thử cái tay nắm cửa nhẹ nhàng thế này là nó hoàn toàn đạt tiêu chuẩn. Bây giờ chúng ta sẽ nghiệm thu sang phần nhà vệ sinh của căn hộ. Giờ chúng ta sẽ kiểm tra nghiệm thu phần nhà vệ sinh. Thì đối với nhà vệ sinh, đầu tiên chúng ta sẽ phải kiểm tra xem có đầy đủ các trang thiết bị không. Gồm có lavabo rửa mặt này, vòi nước này, vòi xịt này, hệ thống bồn cầu này và vòi tắm hoa sen. Đó, thì đối với cái lavabo rửa mặt thì chúng ta sẽ phải đóng kín cái nắp thoát nước. Sau đó chúng ta xả nước ra, rồi chúng ta xả đầy nước ở trong bồn rửa mặt, rồi chúng ta lại kéo cái nắp, mở cái nắp thoát nước ra để xem cái độ thoát nước của bồn rửa mặt là như thế nào, có tốt hay không, có thoát nước nhanh hay không. Sau khi kiểm tra cái phần thoát nước của lavabo rửa mặt ổn rồi, chúng ta sẽ kiểm tra đến phần vòi xịt để lấy nước lau nhà xem là có hoạt động hay không. Chúng ta sẽ phải cầm ra và chúng ta thử xem là nước có chảy mạnh hay không và có nước, cái vòi này có hoạt động hay không. Rồi chúng ta giật thử nước ở bồn cầu xem là nước ở bồn cầu có hoạt động tốt hay không. Đồng thời với chúng ta nhấc cái nắp bồn cầu lên để xem cái phao bồn cầu ở trong này cũng có hoạt động tốt hay không. Đó là những cái vấn đề trong nhà vệ sinh. Tiếp nữa là trong nhà vệ sinh thì chúng ta phải kiểm tra xem là có mấy cái đường ống thoát nước. Như bọn anh nhìn thấy đây là trong nhà vệ sinh ít nhất phải có tối thiểu hai đường ống thoát nước mọi người nhé. Một cái là ống thoát nước ở phía bên ngoài và một cái là ống thoát nước ở trong phòng tắm. Thì ở đây là bọn anh đều thấy có đầy đủ hết tất cả. Và cẩn thận hơn nữa chúng ta còn phải kiểm tra cả hoạt động của vòi hoa sen, xem là hoạt động có tốt hay không, nước chảy có mạnh hay không. Đó. Và nếu như mà bạn nào biết về kỹ thuật thì còn có thể kiểm tra kỹ thêm là các cái phần gioăng cao su ở các cái ống thoát nước có được gắn chặt không. Và đối với cái bệ bồn rửa mặt này, chúng ta phải sờ lên trên bệ bồn này xem là bệ bồn này có mềm, cái bề mặt này có mềm hay không, có những cái cạnh sắc hay không. Nếu như có cạnh sắc là phải yêu cầu chủ đầu tư hoàn thiện lại để nó phải bằng phẳng, mềm tay, sờ vào nó mướt tay như thế này, mềm mịn như này, không có cái độ gồ ghề là hoàn toàn là đạt tiêu chuẩn. Phần keo gắn thì phải nhẵn bóng như thế này và kín như thế này. Đấy, để đảm bảo là nước không bị rò rỉ. Và giờ chúng ta sẽ nghiệm thu phần ban công. Cửa ban công thì chúng ta cũng sẽ nhìn thấy là cửa ban công thứ nhất là khóa cửa, tay nắm này và các phụ kiện đều là của hãng Kin Long, nổi tiếng theo đúng tiêu chuẩn bàn giao của chủ đầu tư. Đủ cao, ban công đủ cao hay không cao hay? Giờ mà bố anh sẽ đến phần kiểm tra đến phần nghiệm thu đến phần ban công thì bố anh thấy là ban công ở đây thì đều đã được sơn đầy đủ rồi. Trên bề mặt ban công thì không còn cái phần nào bị sắc nhọn, bị chìa ra. Và đặc biệt là bố anh thấy rất là ưng ý bởi vì cái phần ban công này nó rất là cao đến ngang đầu bố anh. Như thế này bố anh cảm thấy cái độ an toàn nó rất là tốt. Và trên ban công thì bố anh còn nhìn thấy cả cái quạt hút mùi nữa. Cái hệ thống quạt hút mùi được làm rất là kín đáo ở đây. Anh thì bố anh nghĩ là ban công này thì mình sẽ làm một cái tiểu cảnh vườn cây ở đây để chiều tối sẽ làm một cái bàn trà nhỏ ở đây nữa để chiều thì chúng ta sẽ ra đây ngồi vừa uống trà vừa thưởng ngoạn. Mọi người có thể nhìn thấy là view của căn hộ của anh khá đẹp, view nội khu với lại tầm nhìn là view xuống các cái sân. Ở đây là có sân tennis này, sân bóng rổ này, và nhìn xuống là các dãy shop house của nội khu. Xa kia nữa thì cũng là vừa là sân vui chơi của trẻ em, vừa là các sân thể thao như sân tennis, sân cầu lông. Giờ chúng ta
sẽ nghiệm thu phần hệ thống điện của căn hộ. Thì đối với hệ thống điện của căn hộ thì trước khi vào Vũ Anh đã bật thử lên để xem. Thì khi vào thông thường khi mà chúng ta nhận bàn giao thì toàn bộ các cái hệ thống automat này sẽ dập xuống, nghĩa là hệ thống điện đang bị ngắt. Và khi chúng ta hất hết lên như thế này, nghĩa là toàn bộ điện trong căn hộ đã được bật lên, thì chúng ta thấy là hệ điện hoạt động rất là ổn, không có một cái app nào bị tự động nhảy cả, không có hiện tượng tự động nhảy app. Thì như điều đó cho thấy là cái hệ thống điện của căn hộ hoạt động đã khá là ổn. Đó, và chúng ta bật lên, đó, chúng ta ngắt, chúng ta thử xem điện hoạt động thế nào, sau đó chúng ta sẽ bật lại. Đó, mọi thứ thì chúng ta không thấy có hiện tượng có một cái app nào bị nhảy cả. Thế này là điện của căn hộ là hoàn toàn ổn. Sau khi kiểm tra hệ thống điện thì chúng ta sẽ kiểm tra đến hệ thống điều hòa. Từ lúc vào, Vũ Anh đã bật thử điều hòa để xem là hệ thống điều hòa của căn hộ hoạt động có ổn hay không. Vũ Anh thấy là điều hòa thì hoạt động rất là ổn, chạy êm, mát, gió tỏa ra mát đều, không có hiện tượng nước rò rỉ ở các cái chỗ đầu điều hòa, như thế là ổn. Và bây giờ thời lượng phát sóng của kênh Nhà Đẹp Vũ Anh cũng phải kết thúc tại đây. Hy vọng tất cả các cái thông tin mà Vũ Anh mang đến sẽ cho mọi người một cái nhìn toàn cảnh hơn về khu đô thị Vinhomes Smart City. Mọi người hãy like, share và nhấn subscribe cho kênh Nhà Đẹp Vũ Anh nhé, để chúng tôi có động lực làm các clip tiếp theo tốt hơn nữa cho mọi người. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại lần sau. Bye bye.